gì ạ? We need to be prepared. You need to prepare your practice, your staff, and have these things ready so that we can have a very smooth delivery visit. Chúng ta phải chuẩn bị mọi thứ, chuẩn bị nhân viên của chúng ta, chuẩn bị dụng cụ, chúng ta có thể làm cho bệnh nhân hoàn hảo. The goals for the delivery visit, we need to give good patient instructions. Cái mục tiêu của cái buổi hẹn phát hàng đầu tiên, phát đáng đầu tiên, thứ nhất là chúng ta phải gọi là hướng dẫn bệnh nhân được chi tiết. Usually, I place the attachments at the first visit, but you have the option in your treatment preferences or on the clean check to place the attachments at any stage from 1 to 4. Thường thì tôi sẽ gắn attachment ngay từ buổi hẹn đầu tiên, tuy nhiên các bác sĩ có thể lựa chọn gắn attachment từ bước 1 đến bước 4. If you have IPR programmed on your clean check and you accepted it, you need to be prepared to do a little bit or at least get ready for the IPR at the next visit. Nếu mà các bác sĩ có cắt kẽ trong cái kế hoạch điều trị của mình, bác sĩ phải chuẩn bị để cắt kẽ trong bước này hoặc trong bước tiếp theo. We're going to then insert the first set of aligners. Chúng ta sẽ cho bệnh nhân đeo thử cái bộ khay đầu tiên. Then, really important, we're going to practice removal. Chúng ta sẽ cho bệnh nhân thử tập đeo và lắp khay. And then we need đeo và tháo khay. Then we need to deliver about 3 to 4 sets of aligners. Chúng ta sẽ phát cho bệnh nhân khoảng 3-4 bộ khay. You don't want to leave 8 aligners because you want to make sure the patient is in a routine. So between 3 to 4 weeks is really ideal to bring the patient back at least the first time so that we know that they're using the aligners well. Thì chúng ta không nên phát cho bệnh nhân quá nhiều bộ khay ngay từ lần hẹn đầu tiên, bởi vì chúng ta muốn sau cái lần hẹn đầu tiên khoảng 3 đến 4 tuần chúng ta sẽ khám lại bệnh nhân để xem bệnh nhân có gặp khó khăn gì trong việc đeo khay hay không, có chịu đeo khay hay không. And provide written instructions for the patient, which will come with the aligners in the booklet, but I make a summary of those instructions also. Và phát cho bệnh nhân các cái sách hướng dẫn sử dụng, thì nó sẽ gồm có cái sách mà của bản thân của hãng gửi sang, và bản thân cô cũng làm riêng một cái tờ hướng dẫn sử dụng của cô. So let's see how we do this. Để xem cô làm như thế nào. So we go over the instructions. Usually my staff member will do this before the aligners go in or before we place attachments, so that the patient is thinking, they're listening to what you say. They're not looking how the aligners look or thinking about how the aligners feel. Cái bước đầu tiên mà trước khi chúng ta cho bệnh nhân thử attachment hoặc thử khay, thì đầu tiên là cô sẽ cho cái kỹ thuật, cho cái người trợ thủ của cô hướng dẫn cho bệnh nhân cách sử dụng khay. We give the patients the cases that come with the aligners, the aligner case, the storage case. Đưa cho bệnh nhân cái hộp mà để đựng khay. And we tell them how to look after them. Và hướng dẫn cho bệnh nhân cách bảo quản khay. Remember, start well, prepare the patient well. Now we've programmed the aligner. Now we just have to make sure they're using them properly. Các cái bước của chúng ta là phải chuẩn bị bệnh nhân tốt, làm clean check tốt, và đến cái bước này chúng ta phải đảm bảo rằng bệnh nhân sẽ đeo khay tốt. So the instructions. This is not exactly from the booklet. Most of it is the same, but it's a summary. Just like you won't remember everything today, the patient doesn't remember everything in this book. So it's very nice to have this summary for the patients written down. Đây là các cái bản hướng dẫn sử dụng mà cô sẽ phát cho bệnh nhân, và nó sẽ không giống hệt như là cái quyển sách mà hãng sẽ phát cho bệnh nhân đâu, mà nó là cái bản tóm tắt các chi tiết ở trong cái quyển sách đấy. Giống như là các bác sĩ sau buổi học này, các bác sĩ có thể không nhớ được hết tất cả mọi thứ, chúng ta phải tóm tắt lại để cho bệnh nhân nhớ những ý chính. So wear the aligners 20 to 22 hours a day, otherwise it doesn't work. And you need to tell the patients when the aligners out, the teeth aren't standing still, the teeth are already moving out of place. Cái đầu tiên là chúng ta phải đeo khay 20 đến 22 tiếng một ngày thì mới đủ hiệu quả. Chúng ta phải nói với bệnh nhân rằng là một khi mà bệnh nhân bỏ khay thì cái răng nó sẽ có cái sự dịch chuyển. To clean the aligners with toothbrush toothpaste when they're brushing their teeth morning and night after dinner, then they also brush their aligner with toothbrush toothpaste. Cũng phải vệ sinh cái khay bằng bàn chải và kem đánh răng, giống như là buổi sáng, buổi trưa, buổi tối mà bệnh nhân đánh răng bằng bàn chải đánh răng thì chúng ta cũng phải vệ sinh cái khay như thế.
When the aligners are in their mouth, nothing but water over the top, no soft drinks, no sports drinks over the top of the aligner. Khi mà bệnh nhân đeo khay, chúng ta chỉ uống nước thôi mà không uống bất cứ cái loại nước nào khác ngoài nước lọc. Each week, when we change the aligner, we're going to put the new one in. The patient puts the new one in at night time after dinner. Và mỗi tuần khi mà bệnh nhân thay khay, chúng ta sẽ thay vào buổi tối trước sau khi ăn tối. And then they're going to use the chewy for about 5 or 10 minutes. Even if they think the aligner fits well, it will help to make sure the aligner is over the attachments well and that it's fitting well over the teeth. Và cho bệnh nhân phải cắn chewy 5 hoặc là 10 phút sau khi mà bệnh nhân lắp cái bộ khay mới, kể cả khi mà bệnh nhân cảm thấy cái bộ khay rất là khít rồi, để đảm bảo rằng là khi cắn chewy thì cái khay nó sẽ khít hơn, sẽ ôm sát cái răng và nó sẽ ôm trọn toàn bộ các cái attachment. So why do we put the aligners in at night time? Why is that advisable? Because we're dealing with plastic. Remember, plastic changes shape. So every time the aligner comes in and out, it's going to change shape. We want the aligner to go in at night time so that they put it in, the new one in, seat it well with the chewy, and then they leave it for 6, 7, 8, 9 hours on the teeth without taking it out while they're sleeping. Vậy tại sao chúng ta cho bệnh nhân đeo khay vào buổi tối? Bởi vì là cái máng cái khay ấy, bản thân nó là cái nhựa, và chúng ta biết là cái nhựa nó sẽ bị biến dạng, đặc biệt là khi bệnh nhân đeo khay và tháo khay. Chính vì vậy nên là chúng ta muốn bệnh nhân sẽ đeo khay vào buổi tối, cắn chewy cho khay thật là khít và để yên trong vòng 7 đến 8 tiếng trong miệng và không thay đổi vị trí. And that is more important with a long treatment plan. Remember, you might have 50 or 60 aligners in the first series. Even though the first aligner is going to fit very well from your PVS or scan, our job is now to keep every aligner fitting very well. And that's why putting them in at night and using the chewy to insert them is going to make sure that the aligner is fitting well each step. Và cái này đặc biệt quan trọng nếu các bác sĩ có một cái điều trị kéo dài của vài chục khay ấy. Có thể là cái khay 1, khay 2 các bác sĩ khít, nhưng mà cái nhiệm vụ của chúng ta là phải đảm bảo rằng là tất cả các khay về sau này nó cũng sẽ khít. Vậy cái việc cho bệnh nhân đeo khay vào buổi tối và nhai chewy sẽ giúp cho các cái khay sẽ khít sát và ôm vào răng. Also important to tell the patients whenever they're traveling, even for a weekend, even for 2 days, to take the spare aligner with them. Một cái điều lời khuyên khác là nếu mà bệnh nhân mà phải đi công tác hoặc đi đâu kể cả 1-2 ngày thì chúng ta phải mang thêm một cái bộ khay nữa với bệnh nhân. So if they lose an aligner or somebody throws it away or they leave it in the restaurant or on the plane, that they've got another one just to put in. Thì tức là nếu một cái lúc đấy mà bệnh nhân là làm mất một cái bộ khay làm để quên ở đâu đó, vẫn còn một cái khay khác để bệnh nhân đeo. These are the previous or the next aligner, the ones that they bring. The next one. Okay. Thì mình phải mang cái bộ khay tiếp theo. Nếu mà bệnh nhân làm mất cái bộ khay hiện tại thì bệnh nhân có thể đeo luôn cái bộ khay tiếp theo. Because the maximum activation is only 0.25, even if they lose it after a day or two, you can always even skip an aligner if you have to, because Invisalign is very small movements. Bởi vì cái tốc độ dịch chuyển tối đa của IMG chỉ là 0,25 mm trong một cái khay thôi. Thế nên là kể cả khi mà cái khay hiện tại bệnh nhân mới chỉ đeo 1-2 ngày, bệnh nhân làm mất, bệnh nhân vẫn có thể đeo vừa cái khay tiếp theo. So always better to try and go to the next one. They don't always have the next one because you don't give all the aligners to the patient. If they lose the last one that they have, maybe you've just given them number 1 to 4. If they lose number 4, then they're told never throw away the old aligners. In that case, then they have to move to the one before. But usually they go to the next one if they've got the next one. Vậy là khi mà bệnh nhân mà bị mất khay thì tốt nhất cho bảo bệnh nhân nên đeo cái khay tiếp theo. Tuy nhiên không phải lúc nào bệnh nhân cũng sẽ có cái khay tiếp theo. Ví dụ như là khi bác sĩ phát cho bệnh nhân từ khay 1 đến khay 4 và bệnh nhân mất khay 4 thì bệnh nhân chưa có khay 5 thì mình chưa phát cho bệnh nhân, thì lúc đấy mình phải bảo bệnh nhân là đeo cái khay 3, tức là đeo cái khay trước đấy. Chính vậy nên mình phải khuyên bệnh nhân là không được vứt cái khay cũ đi. So the only time we ever go backwards is if they lose the last one that they had. Are there any questions about these instructions? Because these are really important. Có ai có cái thắc mắc gì về các cái phần hướng dẫn bệnh nhân này không ạ? Thì cái phần này rất là quan trọng. Question?
question. The question is about the chewy. I doesn't know how where to get it. Anh thì anh không biết mua chewy ở đâu, anh không biết lấy chewy ở đâu nên là just second one is sometimes very difficult. The third one is that sometimes patient use just a few three or four lines. If they lose 3 or 4 lines. I'll talk about removal in a minute. The patient should not lose 3 or 4 aligners. If they do, then you can order replacement aligners. So you go to your IDS page, and on the right hand side there will be additional orders, and that's where you see the additional aligners, the retainer order, replacement. Under replacement you can order an attachment template, or you can order aligners any stage that you want, and you can just do that from the IDS side. When you order a replacement aligner, you don't have to do a new clean check, they don't have to do all the SLA manufacturing. It should come to you within about 10 days. So they would hold in the last aligner that they were wearing until the replacement aligners come. But you try not to lose 3 or 4. If you lose 1, not a problem, you can just jump 1. But 3 or 4, you probably have to order a replacement. Cái câu trả lời của cô liên quan với bệnh nhân bị mất vài ba khay á, thì là nếu mà bệnh nhân mà mất nhiều khay, mình sẽ order, mình sẽ phải order cái khay replacement, là khay thay thế á.ถ้าmình cái lệnh IS của mình ở phía bên tay phải cái màn ở trên cái góc màn hình sẽ có một cái lệnh là mình yêu order các cái khay thay thế, thì mình sẽ click vào đấy cho mình sẽ điền là bệnh nhân mất từ khay bao nhiêu, mình sẽ không phải làm lại cái check ngoài cái gì cả, mà hãng sẽ chỉ hãng sẽ sản xuất các cái khay tương ứng thôi và ship về cho mình trong vòng khoảng độ 10 ngày. Và trong cái quá trình đợi đấy thì bệnh nhân sẽ đeo cái khay cuối cùng, cái khay gần đây nhất ấy, mà vẫn còn bệnh nhân vẫn còn. Đây là cái khay như thế thì mất phí. Bây giờ cái máy gọi là ultrasound vibration của Invisalign hoặc là Profile, thì theo ý của cô thì có dùng cái đấy không để nó tốt? I didn't see about vibration Set your aligner. It's expensive. It's expensive. Invisalign or Profile. If you want to use that, it's good. It's an expensive chewy. It's an expensive chewy, basically. But some patients like toys, right? And if it will probably do the same as a chewy. As far as tooth movement velocity, it won't make the teeth move faster. The aligner is making the teeth move, but it will help set the aligner. So I think it's good, but it's more expensive. Câu hỏi của anh là sử dụng cái ultrasound vibration của một số hãng như Invisalign để mình hỗ trợ cái việc đeo khay. Thì câu trả lời là cái tác dụng của nó giống như cái chewy, nhưng mà nó sẽ đắt hơn chewy rất nhiều ạ. Nếu mà bệnh nhân mà thích, không vấn đề gì thì đến mua ạ. Còn cái mà mình dùng chewy hay mình dùng cái máy đấy thì nó sẽ không ảnh hưởng đến cái tốc độ dịch chuyển của răng. Nó chỉ làm tăng cái sự khít sát thôi. Em muốn hỏi là khi mà bệnh nhân tháo khay thì hay đưa tháo khay ở phía mặt trong, bởi vì nó vướng cái attachment ở mặt ngoài. Như vậy thì nó có thể gây biến dạng ở cái phần khay đó hay không? Bởi vì trường hợp mà em di xa cái răng 7 ấy, thì em thấy nó bị lỏng ra. He said that when patient I'll talk about it. Yeah. Same question. Okay, so let's look at attachments. So we sit down, we give the patient instructions, now we put on the attachments. Sau khi chúng ta hướng dẫn cho bệnh nhân, phát cho bệnh nhân cái tờ hướng dẫn ấy, thì chúng ta sẽ bắt đầu đến cái bước gắn attachment. Can we turn up the volume? Well, it's in English, but we got IT. Preparation for attachment placement. Yeah, I don't know. Mine's on maximum, so maybe you should turn it up here. Okay, easy. I think it's a bring on
in less time and with less discomfort. It's a simple 10-minute self-treatment each day, at home or anywhere. We're excited After numbing the gum tissue, dentists punch a tiny hole in the bone underneath in several places. It creates minor injury to bone through the gum, and bone becomes less dense, so then the teeth can move faster. The gum and bone heal quickly, and normal bone density returns when the braces come off. Patients may have mild discomfort after the procedure, but Dr. Teixeira says there are no side effects or downsides to wear. So there are lots of these devices, right? Light, shaking, micro injury, all of these things are available. For me, for Invisalign, for the aligners, this is the cheapest one and the easiest one. Costs $1 and helps see. Có rất là nhiều các cái công cụ khác nhau để hỗ trợ cái việc bệnh nhân đeo vai cho chính xác hơn. Thì đối với cô là dùng cái truy là một cái biện pháp rất là hiệu quả và lại rẻ nữa. Volume again. Can't hear anything. Why does it keep going down? It's on 100 already. It's on already 100. Thank you. The preparation for attachment placement includes the treatment overview form and attachment templates, together with an Invisalign tray setup of tweezers, scaler, mirror, floss, or fine IPR strip, as well as bonding materials, including cheek retractors, phosphoric acid etch gel, composite resin with a compatible bond agent, and application dish and sticks. Try in the attachment templates that will arrive with your aligners in a packet marked Attachment Templates. Check that they adapt over the teeth well, and then remove and air dry them prior to loading to avoid the resin sticking to the template. Insert cheek retractors and etch the teeth that will receive attachments. You can use either the treatment overview form or the template itself to identify the teeth and location of the attachments. Depending on how many attachments are to be placed and ease of isolation, you may prepare a quadrant or entire arch at one time. After allowing the appropriate time for your etch, usually 20 to 50 seconds, rinse the etch carefully off the teeth and air dry to receive the bonding agent. Apply the bond and then air dry to create a thin layer. Now the template may be loaded with the composite resin. You may prefer to use a flowable version due to the added ease of loading, as long as it is a good quality, heavily filled posterior restorative type so that it withstands wear and maintains attachment shape. So already there's a few key messages here. Number one, when you try the template in, you need to dry it, because if the template is wet, it sticks to the cured composite, to the attachments. Số thông điệp ở trong cái clip này, thứ nhất là khi mà các bác sĩ mà thử cái khay template thì chúng ta phải thổi khô, đấy là rất là cái dính. The second thing is use a flowable material. Cái thông điệp thứ hai, chúng ta nên sử dụng composite lỏng. Because many of the optimized attachments are so small now, and the flowable material is very strong today. If it's a restorative grade, it won't change shape, it won't wear away. It's much easier to load with a small tip. So flowable material and slightly overfill.
Cái thông điệp thứ hai là chúng ta nên sử dụng composite lỏng, bởi vì là đôi khi các cái optimize attachment thì nó rất là nhỏ, chúng ta dùng composite lỏng nó sẽ dễ chúng ta làm đầy những cái May hố prefer nhỏ to hơn. use a flowable Và cái composite lỏng bây giờ cũng rất là tốt, nó không sợ bị biến dạng hay bị mòn nữa. Và cái kinh nghiệm của cô là chúng ta sẽ phủ hơi đầy hơn cái miệng hố một chút. version due to the added ease of loading, as long as it is a good quality, heavily filled posterior restorative type so that it withstands wear and maintains attachment shape. The shade may be translucent or universal to blend with the dentition. The attachment divot should be slightly overfilled with no air bubbles. If using a solid composite type, take an amount onto a small So I don't recommend the solid composite. Too difficult and too many air bubbles. That takes too long to load, so it cures. Thì tôi không khuyến khích sử dụng cái composite đặc, vì composite đặc này khó hơn và dễ có cái bọng khí hơn, mất nhiều thời gian hơn. spatula and pack it into the divot to remove any voids. Place the template onto the isolated prepared arch. Pressure may be placed occlusally and gingivally to ensure adaptation of the template over the tooth. This is very important because the template is quite flexible, and if you just put it in and then cure, it's not gonna hold down onto the tooth. So here you can see I'm holding occlusal and also gingival, so flatten it down onto each tooth. Cái bước này rất là quan trọng, bởi vì nếu cái khay template nó rất là mềm dẻo, nếu chúng ta chỉ đặt vào xong rồi chúng ta chiếu đèn, chúng ta có thể không, cái vị trí nó có thể chưa chính xác, vì vậy chúng ta phải giữ. Như ở trên cái hình này, cô giữ một ngón tay, cô giữ ở mặt nhai và cô giữ cả mặt trong nữa. Especially for the posterior teeth, right? You have to hold it down, gingival and occlusal. Đặc biệt là các vùng răng sau chúng ta phải giữ ở cả mặt nhai và cả mặt trong. And you start from the most posterior tooth. Và chúng ta sẽ bắt đầu từ cái răng ở sau nhất. Surface and full contact of the composite material. You can use an instrument to trace out the attachment shape if thicker material is used. Start curing from the most distal attachment, as these will rely more on isolation and digital template adaptation. If an attachment is particularly thick, you may want to cure for a second time. The template is removed. Usually the lingual or palatal surface is easiest. So when you remove the template, just like a liner, usually the palatal or the lingual surface is the easiest to flick, to take it out. Thì cô nói là khi mà chúng ta tháo cái khay template thì chúng ta sẽ tháo từ cái mặt lưỡi và cái mặt trong thì nó dễ hơn. Bạn em xin lỗi, cô nói nhầm một chút, tức là khi mà cô giữ cái khay template để cô chiếu đèn, cô sẽ giữ một cái ở mặt nhai và cô sẽ giữ ở gần phía lợi. And usually at the back, because again, that's the most flexible part. Và khi mà tháo thì mình sẽ bắt đầu tháo từ vùng phía sau và Usually vùng the phía trong. lingual or palatal surface is easiest. If it sticks, try curing the attachment again. Be sure to keep the template, as it may be useful in the future. So keep the template. Và chúng ta nên giữ lại cái template, có thể trong tương lai chúng ta phải dùng lại. Any thin areas of bond or resin flash may then be cleared with a scaler, paying particular attention to gingival margins, Right. So if you hold down the template the way we said, then any flash is very thin, like this. Oop. Yeah. flash may then be cleared with a So see how thin this is here? Very easy to flick off. You shouldn't have to pick up a handpiece. You don't want to change the shape of the attachment. If you hold the template, use flowable. It's just a scaler and flick away occlusal and interproximal. Gingival. Nếu mà chúng ta giữ chặt cái template giống như ban nãy cô hướng dẫn và chúng ta sử dụng composite lỏng, thường là cái composite thừa là rất là ít và nó rất là dễ lấy. Chúng ta chỉ cần một cái scaler là chúng ta có thể lấy hết từ composite ở phía dưới hoặc là phía bên hoặc là phía trên. scaler, paying particular attention to gingival margins, interproximal and occlusal areas. If you choose to use an enamel-friendly burr to reduce thicker flash,
Ensure you do not reduce or change the attachment shape. Finally, check interproximal contacts are free using floss or thin strip. So any questions about attachment placement? It should be that simple. You don't have to do the whole arch at once. You can just do quadrant at a time. So it's easier to keep the tooth dry. Flowable material, slightly overfill, and hold down the template. Vậy thì cái tóm tắt lại cái quy trình làm attachment này, thứ nhất là chúng ta không cần thiết phải làm tất cả các cái răng cùng một lúc, mà chúng ta có thể chia thành từng cung hàm một, và chúng ta dùng composite lỏng và chúng ta hơi cho đầy hơn một chút và chúng ta giữ chặt quá trình chúng ta gắn. Có câu hỏi nào không ạ? There are many materials on the market, so I'm not sure what you have in Vietnam. Doctors ask me what I use. It's Tetric Evo Ceram. It's the flowable version and the compatible bond material. Just make sure your bond matches with the composite, so you get a good chemical and physical bond. Thì có rất là nhiều các cái vật liệu mà chúng ta có thể dùng. Về cá nhân cô thì cô dùng hai cái vật liệu trên, cái Tetric Evo Ceram, và quan trọng nhất là mình phải dùng cái bond với lại cái composite nó đi cùng với nhau ấy. We have questions here about attachments? Cái lúc mà mình gắn cái attachment ấy, thì một số hãng họ khuyên là có thể cắt phân đoạn ra để lúc mà mình tháo ra nó dễ hơn ấy. Và đôi khi là cũng vẫn phải có thể nhai chuyên trước để cho nó sát khít trước. Thì trong trường hợp của cô thì cô nghĩ là phương pháp nào nó chuẩn xác hơn. Before? Yeah, before. How do you feel about cutting the template or not? Okay, so there is no reason to cut the template. This is the first visit before we started any tooth movement. The only time you cut the template, if this patient now goes number 1, 2, 3, number 15, and they lose an attachment that we still need, then I'm going to cut the template because the first one won't fit. Or I go to my IDS site and I order a template for stage 15. So at the first visit, there is no need to cut the template. Even if you delay on the clinical preferences or your clincher, have attachments at stage 4 maybe, you will have a template for the shape of stage 4. So there's still no need to cut the template. Thì cô nói là cô không thấy có lý do vì mình phải cắt cái template cả khi mình gắn ở cái bước đầu tiên. Cô chỉ cắt trong cái trường hợp ví dụ như là cô mất cái attachment nó bị bong ở bước thứ 15 chẳng hạn. Lúc đấy cô có hai lựa chọn, một là cô lên lên trang IDS của mình để mình order một file template mới, hai là mình cắt cái file template cũ để mình gắn. Và kể cả khi mà các bác sĩ trong cái phần clinical preference mình yêu cầu không gắn template ở bước 1 mà mình có thể gắn ở bước 2, bước 3, bước 4 ấy, thì mình cũng không phải cắt file template, bởi vì lúc đấy hãng sản xuất cái file template tương ứng với cái bước mình yêu cầu. Theo cô thì không có lý do gì để cắt template cả. Second question about the chewy. What happens when you chew on plastic for a long time, especially with something so flexible? This template is very thin. It actually makes the fit worse. So even with the aligner, for me the chewy is only the first time it goes in, or I'll show you later on troubleshooting, maybe a little bit more, but you don't want to wear the plastic, so no need to use the chewy with the template. Cô nghĩ là với cái chewy thì không cần thiết để dùng chewy với lại cái template, để cái template rất là mỏng và khi mình cắn nhiều nó có thể gây ra biến dạng, thậm chí nó còn không fit. Cũng chỉ cho cái cắn chewy với lại cái khay chỉnh chính ấy, và cái lần đầu tiên bệnh nhân đeo khay, hoặc là trong một số trường hợp đặc biệt khi cô cần phải xử lý vấn đề troubleshoot. I think there was another question too.
Tức là nếu như mà cái template mà bệnh nhân bong ở các cái máng sau, ví dụ cái máng thứ 20 chẳng hạn, thì cái template ban đầu thì nó không chính xác ở máng này. cái đấy luôn thì Bắt bắt đầu buộc đấy luôn. cắt còn không thể sử dụng lại cái máng tiếp theo. Thì cô nói là có hai lựa chọn, một là mình có thể lên IDS mình order hẳn một cái template mới. Cái lựa chọn đấy thì đã được rồi, nhưng mà nếu mà có dùng được lại cái template ban phải đầu cắt ra. Không, nếu mình dùng lại template ban đầu thì mình phải cắt ra từng răng một đã. Mình hỏi luôn câu nó cũng ở đây, đó là xoay cô thì thường là trong một hai mắt ấy. Khi đó mà đợi với cái order đợi một cái template mới về nó rất lâu, liệu có dùng chính cái khay mà đang đeo vì nó không chỉ một hai mắt không, một đến hai mắt thôi, dùng chính cái khay đang đeo đấy là một không dùng Okay, so attachments, you do not use the aligner for lots of reasons to bond the attachment. You need a template. Number one, the aligner is not always the same shape as the attachment. So if you bond an optimized attachment with an aligner, you lose all the activation, you lose all the engineering, everything you paid for Invisalign, you lose it if you bond with aligner. Number two, when you lose an attachment, if it happens, it's not number one when everything is fitting beautifully. It might be number 20. Already there's small difference between where the tooth is and where the aligner fits. So it's not accurate enough. So always best to keep the first template and cut, which I'll show you now, to replace or order a new one if you don't have the template anymore. Do you charge for template? I don't think anywhere. It should be free. Cô có trả lời tại sao mình không nên dùng cái khay lúc đấy, cái khay chính ấy, để mình làm cái template để mình gắn, bởi vì là như hôm qua cô có chỉ cho các bác sĩ xem, không phải lúc nào cái attachment ở trong cái template và cái máng nó cũng giống nhau đúng không ạ? Đặc biệt là cái optimize attachment ấy. Rõ ràng là hôm qua có cái hình ảnh cái góc của trên template, cái góc của trên cái máng nó sẽ khác nhau. Và nếu chúng ta dùng cái bản thân cái align cái máng để chúng ta gắn template thì chúng ta mất cái bề mặt tác động của cái template đi mất rồi ấy. Nó sẽ không còn tác dụng nữa. Thì tốt nhất chỉ có hai cách, một là chúng ta phải order lại, hai là chúng ta cắt cái khay nữa. So you can order one, but it's much faster to keep the original one and cut it, which I'll show you. If you bond properly, if the tooth is healthy enamel and you keep it dry, and you put it on properly, it's very hard for attachments to come off. Shouldn't happen a lot. Theo cô là cái cách mà chúng ta cắt thì nó nhanh hơn rất nhiều so với cách chúng ta phải đợi. Và theo cô nếu mà cái răng chúng ta khỏe mạnh và chúng ta cái kỹ thuật bond chúng ta tốt chuẩn thì rất là khó, rất là ít cái trường hợp mà chúng ta bị bong attachment. For example, though, if attachment does come off and you want the attachment on, I'll show you how to do it. Basically, cut the template. But what you need to do is, do you need the attachment anymore? If you're already nearly close to refinement, I probably wouldn't even put it back on. And this is not emergency for me. If a patient calls me and says, I've lost an attachment, it's like, fine, we'll put it on at the next visit. I don't need extra time to do that. I'm going to be checking. So very few emergencies. Khi mà bị bong attachment thì cái câu hỏi đầu tiên của chúng ta là liệu chúng ta còn cần cái attachment đã bị bong hay không. Ví dụ trong trường hợp mà chúng ta gần chỉnh xong rồi ấy, và cái câu chúng ta không cần nữa thì có thể chúng ta sẽ không cần phải gắn lại. Và kể cả khi mà bệnh nhân gọi điện cho cô và bảo bong attachment thì đa số các trường hợp cũng không coi đó là một cái cấp cứu giống như mình bị mắc ngày đó, và cô có thể để cái buổi hẹn lần sau cô gắn cũng được. If you need to replace an attachment, make sure you clean the enamel again. Don't just try and put it back on. You want a good edge. It came off for a reason. So now we have to make sure everything's clean and then start that process again. Nếu mà chúng ta muốn gắn lại attachment thì chúng ta phải làm sạch cái bề mặt răng. Chúng ta đừng cố gắng cứ để đấy xong rồi gắn lại. So we clean the enamel, clean the old attachment off, anything that's left. Chúng ta làm sạch cái bề mặt bên răng, chúng ta lấy hết các cái chất gắn dư cũ, chất gắn cũ. Then you cut the template that you didn't throw away, number one template, being careful not to cut in the middle of the attachment shape. Chúng ta cắt cái khay template cũ ấy, chúng ta cắt cẩn thận, đừng cắt lẹn vào cái hố của attachment. So it's just now that single tooth, right? And then you can go and put the attachment on like normal. Và bây giờ thì nó chỉ còn cái răng mà bị mất attachment, bị bong attachment. Và bây giờ chúng ta sẽ gắn lại attachment bằng cái template của cái răng đấy.
etch over clean enamel. Ép trên một bề mặt bên sạch. Vậy thì mình có thể order luôn mấy cái khay template này không? Mất giai đoạn nào Bởi vì sao kiểu mình phải dùng template để mình không phải template, khi mà chạy khoảng 15 khay rồi cái hàm răng nó biến đổi rồi, muốn lấy template mới thì phải đúng vào cái lúc 15 khay sau đấy, nó khác với cái không nhất ban là đầu. lúc nào, nói chung là cứ làm 5, 10, 15, 20, 25. Đúng là nó rồi cứ làm So you can just fill it the same way, still flowable. Phòng là cái 5 khay rồi. đấy, Slightly overfilled. đặt trước này là cắt. Hold it occlusal and gingival, same way. So it's very flexible. The template material is very thin. You don't want to use chewy with this. And then clean away, and that's there, right? That's how you replace. Doesn't matter what tooth it is, same thing. Make sure you keep the templates. Then you put the aligner in, and now I might use the chewy to hold, to seat the aligner, right? Over the attachment. Very good finger pressure. Use the chewy, squeeze down on the attachments, and that's it. Yay. Excuse me, one more question. Yep. Anh muốn hỏi là cái trường hợp ví dụ như là nó bong ở vừa đây mình gắn cái tất cho mình bong ấy, cô lấy cái máng ban đầu cô cắt ra để gắn, nhưng mà ví dụ như trong trường hợp cái răng đó nó bong ở đúng cái răng xoay thì chắc chắn là cái đó nó không phù hợp nữa. Ví dụ cái răng nó xoay khoảng 45 độ sẽ không gắn được. Thế thì lúc đó không anh muốn là ví dụ như là anh cắt luôn cái máng, ví dụ bệnh nhân đang đeo bong ở máng 20 thì mình có thể cắt luôn cái máng mình ở 17, 18, 19 gì đó thì nó sẽ gần hơn, cái nó chính xác hơn. Mình cắt ra mình đặt thì có được không? Cái câu hỏi thứ hai là khách hàng mà họ, anh hiểu rồi, lúc ấy là bác sĩ hỏi là gắn luôn cái máng đang đeo thì đúng là không có ý nghĩa, nhưng mà mình sẽ cắt ở những cái máng trước đó, thấy không? Tức là nó cái attachment ở những cái máng trước đó là nó không có lực nữa rồi, nhưng mà mình gắn ở cái vị trí đó thì nó sẽ ok hơn, có được không? Còn như bác sĩ vừa nãy hỏi thì là đúng cái máng đang đeo thì chắc chắn là sẽ không có ý nghĩa, đúng không? Câu 2 thì là trong trường hợp mà khách hàng họ không thể quay lại được, ví dụ như khách hàng của mình họ đi du học chẳng hạn, đấy, cụ thể là đi du học họ không thể quay lại được để mà gắn cái attachment này, thì cái thái độ của mình là tiếp tục cho đeo tiếp những cái máng tiếp theo hay là tạm dừng ở cái máng bị bong đó. Thì cứ đeo tiếp đi, không tinh chỉnh sao nếu mà cuối đi đâu thì gật đầu cho thôi. Chụp cái nhân trí đi. Ông đặt ra thì Theo cô ấy thì là cái răng xoay thì hình dạng của cái răng nó đâu có thay đổi, cái vị trí của cái attachment trên răng nó không thay đổi, thì vẫn có thể dùng cái template mình gắn. Doesn't matter if the tooth is here or here. Here, the anatomy is the same. The attachment doesn't change on the tooth. lời cũng là ví dụ. Ví dụ tôi hơi vội nhưng mà mình
thế So tương đối. what should So if your patient is abroad and you're treating virtual patient, and you can't put an attachment on, you either, what are your choices? You don't put the attachment on, and most other things will be working. Remember, with Invisalign, you have very good control. So even in our studies, when we can't put an attachment on one tooth, even if there's attachment close by, you will get a bigger expression than if you had no attachment at all. The only time that it's crucial will be a severely rotating tooth or an extruding tooth. That's when you really need to put attachment back on. In that case, if my patient's away, I will send the attachment to the patient. They will find a dentist close by who will bond it for them. And I tell them to stay in that aligner, right? Don't keep moving. Stay in that aligner until you can put the attachment on. So a patient can wear an aligner for 3, 4, 5 weeks. Even just at night time will be enough to hold, not keep moving. But they shouldn't keep moving ahead, because then if it isn't a rotating tooth or an extruding tooth, then the template will still fit, but the aligner is going to be further away from that tooth. So if the patient's away, you send a template, tell the patient to not keep going with the aligner change, and then get a dentist nearby to put. There's Invisalign doctors all over the world, so someone can put it on. Tức là theo câu trả lời của anh ấy, trong cái trường hợp mà bệnh nhân bị bong attachment kiểu bệnh nhân ở nước ngoài, nếu mà là cái attachment, okay. Nếu mà cái attachment đấy là những cái răng mà cần phải làm, phải xoay hoặc là phải làm chồi ấy, thì tức là những cái răng mà bắt buộc phải có attachment, thì là cô sẽ gửi cái khay template sang nước ngoài cho bệnh nhân, và bệnh nhân sẽ đi tự tìm bác sĩ ở bên đấy để gắn lại cho bệnh nhân. Và trong cái quá trình mà đợi cái khay template sang, đợi gắn lại, thì bệnh nhân sẽ đeo nguyên cái khay đó, không thay khay. Bao một khay nào thì có thể đeo 3-4 tuần cũng được, cho khi bệnh nhân được gắn lại. When we put the aligner in, so we just finished attachment placement, initial delivery. We put the aligner in, you often see this frosting. This is temporary, only for a minute or two, it will go away. See this frosting, colouring? Thì khi mà sau khi chúng ta gắn attachment cho bệnh nhân đeo cái khay đầu tiên ấy, thì có thể chúng ta sẽ nhìn thấy cái frosting, những cái xương ấy, ở trên cái khay hay, nó là những cái hình như thế kia, nhưng nó chỉ 1-2 giây, 1-2 phút sau nó sẽ biến mất. And think about where you put the chewy. Show the patient with the mirror under an attachment, because what you're trying to do is get the undercut of the attachment. So wrap that chewy up, which is why this is really good, almost better than a shaking, because you can bend the chewy, whereas shaking is just general fit, whereas this you can wrap up and over, up and over. Cái lợi thế của cái chewy này là chúng ta có thể biến cái làm cong cái chewy một chút để chúng ta ép lên, chúng ta cho cái khay nó ôm hết được, ví dụ ôm tất cả cái attachment, cả cái vùng lẹn của attachment này. Especially here when you're going to have very proclined anterior teeth, right? Your incisors will be like this. So not good enough just to push here. You want to up and over the proclined incisors, massage it over to the teeth. Cái chewy này hiệu quả trong trường hợp mà chúng ta có bệnh nhân mà chụp răng cửa rất là ngả ấy. Tức là chúng ta không chỉ muốn cắn một phát ở cái vùng không cắn, mà chúng ta còn muốn kéo lên, kéo ôm chùm, ép lên. Okay, so once we've done this is almost all I usually do. If I have some big IPR numbers, then I might do a little bit at the first visit. Usually IPR I'm going to leave till second or third visit. Okay? Thường là cắt kẽ thì cô sẽ để đến cái buổi hẹn thứ 2 và thứ 3. So with IPR, we need to review the amount that's programmed on the specific stage, and we can see that on our treatment overview form that comes printed with the aligners. Với cái việc cắt kẽ đầu tiên chúng ta phải xem được cái số lượng, xem kỹ cái số lượng chúng ta cần cắt kẽ, và những cái thông tin về cắt kẽ nó sẽ nằm trong cái tờ treatment overview mà gửi kèm theo mà hãng gửi cho các bác sĩ. So this form here will come with the aligners. You can also see the numbers if you have ClinCheck there to look at, but I always have this form, shows me where to put my etch, or I hold the aligner, and I can see the red numbers, so I know how big the numbers are and where they are.
Cái tờ như cô vừa chỉ nó sẽ được gửi sang cho các bác sĩ cùng với lại cái bộ khay, nó sẽ có cái thông tin và cái số các bác sĩ phải cắt kẽ ở đâu bao nhiêu ạ. Cô sẽ dùng nó để cô đối chiếu. Usually for me, this is the only way that I do IPR, by strip. Thì với cô ấy, thì là cái cách duy nhất mà cô cắt kẽ là với cái strip, cái giải cắt kẽ. Why? Because it's a very controlled. I only take small amounts and I know how thick they are. So I can use this to measure and I can keep the contour of the tooth rather than just cut. So I like these strips. Tại sao cô lại dùng cái giải này? Cái thứ nhất là bởi vì nó sẽ giúp cô kiểm soát cái lượng cắt kẽ tốt hơn. Thường cô cũng không cắt kẽ nhiều, và khi cô dùng như thế này thì cô sẽ có thể bảo tồn được cả cái đường cong của cái răng nữa. So again, if you look at my tray, all my Invisalign patients, this is my Invisalign tray, I have a yellow strip which is 0.08, very fine, on every tray. Đây là cái khay Invisalign của tôi và của cô, thì cô có bao giờ cũng có cái strip, cái giải cắt kẽ màu vàng là 0.08 mm. So if you're using strips, every brand is different. Make sure you know the thickness of the colors for your brand. Nếu mà các bác sĩ dùng cái giải, cái độ dày của mỗi hãng nó sẽ khác nhau. Trước khi mà các bác sĩ dùng, các bác sĩ phải tìm hiểu kỹ xem là cái hãng mình dùng cái độ dày của cái giải cắt kẽ là bao nhiêu. So even if I have 0.3 programmed on the clean check, I start with 0.08, very fine. Then I'll take 0.1, and maybe that's all I do, just 0.1, and I write it down, and then next time I monitor, and maybe another 0.1, and then that's it. Thì cái cách của cô làm là, ví dụ như khi mà cô cần phải cắt cái 0.3 mm thì đầu tiên là cô sẽ cắt bằng cái 0.08 mm. Thì xong rồi sau đó thì cô có thể mở rộng thêm bằng cái giải 0.1 mm, và lần đấy cô chỉ cắt thế thôi ạ. Và đến cái lần hẹn tiếp theo monitor theo dõi bệnh nhân thì cô lại cắt tiếp 0.1 mm. Đấy là cách làm của cô. So I use my strip to measure. There are measuring gauges available, but you really don't need these. And actually in Vietnam, it's not going to be so helpful because for these to work, the teeth have to be aligned already, which is almost too late. Whereas the strip, you can actually bend and place in the contact point. Thì cô sẽ sử dụng luôn các cái giải cắt kẽ để cô đo cái độ rộng của cái kẽ cắt. Mình cũng có thể sử dụng cái thước cắt kẽ như trên hình ấy. Tuy nhiên là cái thước này chỉ hiệu quả khi mà cái tiếp xúc nó đã phẳng rồi, tức là răng đã được làm phẳng rồi, làm thẳng rồi ạ. Thì cái thước này đo chính xác. If you have big numbers, 0.5, you probably don't want to do by hand, so maybe you take a wheel. Remember that you need to know the thickness. One side, double side, it might be 0.2, it might be 0.3. Know the thickness of your diamond wheel. Đôi khi các bác sĩ cần phải cắt kẽ nhiều hơn, cần phải cắt kẽ 0.5 mm thì chúng ta không nên cắt bằng tay. Ở đây chúng ta phải cắt bằng đĩa cắt kẽ, và chúng ta phải biết là cái đĩa của chúng ta cái độ dày là bao nhiêu, 0.2, 0.3, nó là một mặt hay là hai mặt. Remember these are very sharp. So I still again start with a strip, put it in, and then only work the wheel as it's coming up, so you don't ledge. Bởi vì là cái đĩa này nó rất là sắc, thế nên là cách của cô làm là cô vẫn bắt đầu bằng cái giải cắt kẽ, và cô chỉ cắt bằng đĩa thì cô chỉ đưa cái chuyển động lên thôi ạ, để đảm bảo là mình không làm tổn thương cái mô bên dưới. So starting with a very small strip, only need to be at the contact point. Cô bắt đầu với cái giải mỏng nhất ở cái điểm tiếp xúc, ở cái vùng tiếp xúc. Medium strip, Giải trung bình, and then my 0.1 strip, 0.1. and maybe that's all I do if it's a small number. If it's a bigger number, 0.3, 0.4, 0.5, maybe you want to use the wheel. Nếu mà chúng ta cắt 0.3, 0.4 hay 0.5 thì chúng ta có thể dùng cái đĩa này. So now I've made a bit of room, it's going to go all the way in, but you only run the handpiece on the way up.
sau khi chúng ta đã dùng cái giải thì nó sẽ có cái khoảng để đưa cái đĩa vào, nhưng mà cô chỉ dùng cái đĩa theo cái chuyển động đi lên thôi. That's it. If you want, you can repolish with a fine strip, but the studies show that you will never get the enamel again like it was. You can use fluoride if you do a lot of IPR all around, have a patient rinse with fluoride, or you can even put in the aligner, my paste or fluoride paste if you want. But again, the studies show that saliva has enough mineral to remineralize that surface of that newly IPR enamel. Sau khi mà các bác sĩ cắt xong thì các bác sĩ có thể dùng cái giải hoàn thiện ấy, để chúng ta đánh bóng một chút cái bề mặt. Tuy nhiên là các cái nghiên cứu chỉ ra rằng là cái sau khi cắt nó không bao giờ được như cũ. Ngoài ra thì chúng ta có thể dùng cho bệnh nhân đeo bôi gel floor, thậm chí có thể bơm cái gel phủ, cái gel floor lên cái máng cho bệnh nhân đeo ấy. Tuy nhiên là các cái nghiên cứu cũng chỉ ra rằng bản thân cái nước bọt nó cũng có đủ các cái chất khoáng để có thể tái khoáng hóa lại cái vùng mà chúng ta cắt. So each visit I'll be checking my IPR on the sheet, the numbers, and if I need to do, if the contact's tight, I need to do more, I'll just pick up my blue strip. Và mỗi cái buổi hẹn bệnh nhân thì cô sẽ kiểm tra theo cái tờ ultrasound ấy, để xem là cái lượng cắt kẽ có phải buổi này có phải cắt hay không, và cô sẽ kiểm tra cái tiếp xúc xem là cái tiếp xúc có bị chặt quá không. Nếu bị chặt quá thì cô có thể cô cắt. So any questions about IPR? Có câu hỏi nào về cắt kẽ không ạ? Remember why it's there. It's there because it was on ClinCheck, you approved it. Thứ nhất là hỏi cô luôn là sau cô nói là cô cắt thử, sau đó lần sau cô cắt tiếp ở trên một kẽ đấy. Nhưng mà trên kia nó đánh số ví dụ 0,5 kia cho một lần cắt, chứ còn cắt đi rồi xong rồi cắt lại vì sau khi nó đã di chuyển nó đã đóng khe rồi ấy. Cắt tiếp lần sau ấy mà mình có nhiều bệnh nhân mình không thể nhớ là cái bệnh nhân này đã bao nhiêu để cắt tiếp. Cân đi tình nhớ ghi giấy lại Tức là mình cắt chưa hết. thì mình nói ví dụ như cách bệnh nhân là mình phải cắt một thì mình viện là lần này cắt một thì tất nhiên nó sẽ có sổ trong giấy chứ thời buổi nó không đi nhớ từng bệnh nhân nữa, đúng không? Mình phải ghi sổ. Thì tất nhiên mình cố nói là bất kỳ lấy lần nào sẽ có sổ đó. Nó là đúng bệnh nhân trình nhà phải viết sổ lần nào là ghi ra em gì mình nhớ. Mình thiếu cái gì mình biết được không? Đúng rồi. Nhưng thực ra ấy là nó đổ cái răng sang bên kia thì nếu như mình cắt hai bên sườn này mình cắt rồi, sau đó mình cắt sườn bên này, cái răng nó sẽ rung sang bên này để cái kẽ nó đủ 0,5, nhưng thực ra cái răng bên này nó sẽ bị đóng ở trên. Như thế tức là gì, cái 0,5 bên này nó không đúng cái 0,5. Tức là ví dụ hai bên đều 0,5 thì cắt cái 0,5 đầu này ok nó sát bên này thì nó được. Nhưng cắt xong cái 0,5 bên này rồi bắt đầu đưa vào đây cái thì nó đổ cái răng này sang thì cái khe bên này cắt 0,5 sẽ không bao giờ chính xác. Tại vì hai bên đều cắt 0,5 một lúc mà. Thế thì kinh nghiệm của cô là như thế nào? Ho kiểu gì? Tại vì mình gặp rồi, thế là mình cảm thấy như thế nó độ chính xác tuyệt đối là có. Đo không xác được. No, not each 0.5 in the whole time. Mình đang nghĩ đến cần đến trường hợp răng xoáy ấy, răng xoáy thì làm sao để cắt chính xác. Rất nhiều Gầm nhiều. em cắt cái này ok không phải 5 bên thì ok, khi quay sang đến năm này đầu Gần đây là cô hay cắt được cả một đầu tiên, thì là cái trường hợp răng xoáy. Nhưng mà mình phải chú trọng ra sự mình nhắc phải cắt kỹ sản sự kiện cắt But even if you do 0.05, you've got the aligner holding here, here, the aligner, the tooth can't move anywhere. Thì theo cô ấy là khi mà mình cắt nhưng mà cái răng nó vẫn được, cái khay nó đang phủ ấy, cái răng nó không tức tự là ý nói của mình là gì, mình đo cái kinh nghiệm của cô là đo thế nào để mà khi mà mình cắt bên này hai cái răng nó dựa nhau này ok, nhưng mình cắt bên này thì ok 0,5, nhưng sau khi nó đã có cái khe 0,5 bên này là hai cái này mình cùng cắt cùng một lúc ấy, khi mà mình đưa các thứ vào đây mình cắt cái nó đổ sang bên này ngay, mình đo cái này cũng 0,5 nhưng cái này nó bị đổ sang bên này, nên thực tế mỗi bên 0,5 ấy là nó không đúng.
Thế thì cái kinh nghiệm của cô làm sao để mà cắt liền một lúc hai bên 0,5 nó đúng. Tại vì cái răng nó lỏng rồi nó sẽ đổ sang ngay cái vết mình vừa cắt xong. Cái đấy mình cắt rồi và mình cắt rồi. Nhất là các bàn tay là cái đấy này, nó đổ khi mà mình nhét vào phát nó đổ sang luôn đây này. Nên là cái 0,5 lần thứ hai này sẽ không đúng 0,5 thì nó đổ vào cái Nó lúc này ít nhất phải được buộc. Còn chính xác chúng tôi mình chuyển vào nó sẽ thay lên. Nó đổ luôn. Những cái thương bệnh nhân. Ok, nó tự ở đây này. Nhưng cắt 0,5 bên này nó có khe rồi, nó sẽ đi sang bên này này. Và cái khe này 0,5 ok. Mình có cắt đúng 0,5 không? Cái này bây giờ nó chỉ còn 0,2 thôi. Và nó rung lên thì ước tổng và nó là 0,8. Đó. Đặt trên mài đặt cái thực vào ok đó đường nhưng không thể là cấm lang được, nó không là giải pháp. Tôi có thể cắt là trường hợp ví dụ như tôi có tiền nặng đều này bị cắt này cái này cái khi độ cái nặng đầu nó mới khi câu cắt cái sau này đầu tiên là cắt tiếp xúc với cắt hiện cái thứ hai nó cổ And you never do 0.5 at once. You never do 0.5 at once, you always say just Tức là cô giải thích ấy, là theo cái ý cô ấy, thì cô bảo là cô dùng cái bắt đầu bằng cái giải rất là nhỏ và rất là cái giải 0,08 ấy cô đưa vào thì cô không bao giờ gặp cái trường hợp mà bị đổ mà. Vì cơ thông quốc này, tôi chơi bỏ rồi. because you start with the strip, the teeth don't move, and you don't push something in there and push it aside. You don't do that. So the aligner will hold the tooth. It won't tip. Cái răng 2.1 thì em đã cùng cắt sẽ sau cái thay 7 bắt đầu cái 8 ở cái răng 2.1 kia là 0.4 0.4 tức là cách hai bên 0.4. Bây giờ cách chính xác hai bên 0.4 cực khó. No, it's not, because this, I know exactly how thick these discs are. These strips. That's my measurement. That's actually not hard. If you put this in, that's not going to tip the tooth. You don't push something in between. You start with very, very fine, and then this, and then 0.1, and then you take away more 0.1, double the strip. But the other thing is, I'll never do, if the number here, 0.4, 0.4, before aligner 8, before aligner 8, I'm going to look there, and if there's space clinically, I don't do it. Only if I actually need to do the IPR, and usually I will only do up to 0.3. So if he thinks there's error in the system, there might be a small error, but because I always just stay 1/10 under, I'm always doing less than I need to. And then in the end, in the last few lines, if I need to do the last 0.1, then I will do it. No, I use the strip, lost does nothing. Because I use the strip, I know my strip is 0.1, and if I can't get that in there, if the tooth still needs to move, then I'll do my final 0.1. But if the tooth is straight, I don't need to do the final 0.1. So always stay under the number, and check with the strip. Floss, you don't know, it will slide through anything. Thì cái cách cô là bao giờ cô cũng sẽ cắt ít hơn so với lại cái con số một chút, ví dụ như 0,4 cô sẽ chỉ cắt 0,3 thôi, và sau đó cô sẽ theo dõi cái sự dịch chuyển của răng. Nếu cái răng đều rồi thì cô không cắt nữa, còn nếu mà cô thấy là răng vẫn chưa đều được ấy, chưa có đủ bằng đều thì cô cắt hết. Đấy là cách của cô. So this for me will be 0.4, 0.2, 0.2, 0.3, 0.3, 0.3, 0.4. Giống như cô nói rằng cô đều cắt ít hơn so với lại trên cái tờ này khoảng 0,1 mm. And usually, I'm not doing it all at once anyway. I do a 10th at a time. Each visit they come. So I don't do the whole 0.3 or 0.4. I'm just going to do a 10th with my blue strip, tick it,
cross that off, put down 0.3. So I record what I do it incrementally, not all at once. Và cô thường không cắt tất cả cùng một cái buổi hẹn mà cô sẽ cắt dần dần và cô sẽ ghi vào là trên cái gạch xanh xanh như mỗi buổi hẹn cô cắt bao nhiêu dần dần. Some doctors do teach all at once. I think Sandra Ty does it like all at the beginning, which has a lot of inaccuracies because you never know where the contact point is going to be. You don't know what these numbers are, so it's not my philosophy. That came from a long time ago when we saw that teeth with space move better, but yeah, some doctors will do it all at once. Ra cái này là tùy quan điểm của từng cái người dạy ấy. Ví dụ như của cô Sandra Thành, cô sẽ dạy cắt tất cả cái kẽ cùng một lúc ngay từ đầu ấy. Bởi vì là theo cái quan điểm đấy là cái răng càng nó khoảng càng dễ di chuyển. Tuy nhiên là cô thấy rằng là cô không muốn cắt ngay từ đầu sự nó sẽ không chính xác. Và cô không biết là về sau cô cần thiếu khoảng hay cần khoảng như thế nào. Trong khoảng câu của chỗ này thôi, đấy là theo cô thì có như đây của cô là cô không dồn từng đợt, cô thì không cắt ban đầu, nhưng mà nếu như mà như thế này thì bệnh nhân đến cũng hơi vất vả. Nếu mà như này rồi 2 đợt chẳng hạn, ví dụ thế thì có hơn không, hay là như thế. Ví dụ trước 27 là 26 cắt, trước 28 là 27 cắt, trước 29 là 28 cắt, tức là tuần bệnh nhân đến với mình một lần. Hay là dồn, ví dụ như thế trước 27 cắt hết một đợt của 3 khe, sau đó thì đến trước 29 cắt một đợt nữa là xong. Thì ý kiến của cô như thế này. Because you don't appear all at the same time, you realize you have to have patient consultation. No, still every 6 to 8 weeks. So how do you control when, for example, if the iPhone was moving? Yeah, as long as you do it, 3 before and 3 after, it's fine. It's not, it has to be done or the tooth won't move. So you mean you can do it after? Yeah. Tức là cô vẫn cứ hẹn bệnh nhân 6 tuần thôi ạ. Và như cô nói là không nhất thiết khi mà cô đã làm cái cách đấy thì không nhất thiết là cái cắt nó phải trước cái bước đấy, trước nữa nha. Đấy kia là ghi là không phải ở răng 1121 đấy, ghi là 0,4 trước bước 8, nhưng mà nếu cô chia nhỏ ra thì không phải tất cả cái đấy bắt buộc cô phải trước bước 8 cô đã làm. So here what I'll do, this tells me where to look, right? This here says I have to pay attention and to crowding. I have to look here. Then I'm going to look and see and check my contacts. If my contacts here are open or loose, I don't do any of that. If I look here and, oh gee, 1121, it's very tight and still has to rotate, then I'm going to pick up my blue strip, and if it's 0.4, maybe I'll do 0.2, mark that off, and then wait another 6 weeks. And then if I need to do the final 0.2, the aligner will be elastic enough to actually recapture anything that may not have moved because of the collision. So the numbers are important to tell you where to look, but because where do the numbers come from? The numbers come from 100% of ClinCheck. You never get 100% of ClinCheck. So you cannot take this as the Bible, right? As gospel. It's a guide. Make sense? Thì cái ý của cô ấy là cô hỏi câu hỏi là mình sẽ chọn răng như thế nào ạ? Thì cô sẽ tự xem cho mỗi lần cô khám bệnh nhân xem cái vùng nào, những vùng đó đang khớp khểnh nhiều, vùng nào gạch tiếp xúc nó quá chặt, cô sẽ cắt cái vùng đấy. Còn những vùng mà cô thấy là cái tiếp xúc nó lỏng thì cô sẽ để lại, cô không cắt. Và sau 6 tuần cô hẹn bệnh nhân lại, cô lại khám lại. Mỗi lần cắt thì cô sẽ ghi lại, cô biết cô cắt bao nhiêu. Tại sao cô lại làm thế? Bởi vì cô bảo là cái con số cắt kẽ nó lấy từ ClinCheck, nhưng mà bệnh nhân thực sự trên lâm sàng nó không giống 100% trong ClinCheck, nên là mình cũng phải có cái sự điều chỉnh. So you kind of have to choose. Like Sandra Ty will do all of those numbers at the beginning. What is the risk that you do it in the wrong location and you do take away more than you need? The way that I do it is stay under the numbers. What's the risk? Is that you have collisions and the tooth isn't going to be able to move all the way in aligner number 11, 12, 13. But then when the patient comes back 6 weeks later, I can look, and if it's binding, do the final 0.2. So I'm respecting the enamel, and the aligner will recapture that movement. Does that make sense? There's kind of risk either way, but I would rather take less enamel in the right place than too much enamel in the wrong place. Thì tức là nó sẽ có hai cái quan điểm cắt
Cái quan điểm của cô Sandra Thái ấy, là cái cắt tất cả mọi thứ ngay từ đầu. Cái quan điểm này có cái bất lợi đó chính là mình có thể cắt quá và có thể là mình sẽ cắt không chính xác mà cái lúc đầu cái răng mình nó chưa cấp phẩy nhiều ấy. Còn cái quan điểm của cô là mình sẽ cắt ít hơn và cắt dần dần, vừa theo dõi vừa cắt. Thì cái nhược điểm của cái phương pháp này là có thể là mình sẽ cắt thiếu trong một cái bước nào đấy và cái răng nó sẽ không dịch chuyển được. Tuy nhiên cô cứ hẹn bệnh nhân 6 tuần một lần và đến lúc đấy thì cô theo dõi và lúc đấy cô có thể chỉnh lại thì cái răng nó sẽ lại dịch chuyển được. Thì theo cô cái cách của cô nó tốt hơn, nó bảo toàn được men tốt hơn và nó sẽ cắt được chính xác hơn. This is really, we're making it much more complex than it is. You don't kind of see teeth lagging or tipping. If you approve the numbers, you need to monitor those spaces for tight contacts and then perform the IPR just a little bit under and record what you perform. It's pretty much the message. Thì bây giờ đơn giản hóa cho các bác sĩ đỡ cái phức tạp ấy. Thì tức là khi mà mình đã phải cắt kẽ thì cái lời khuyên của cô thứ nhất là mình nên cắt ít hơn một chút so với lại cái lượng cắt kẽ trên này, và mình quan trọng là khi mình cắt kẽ mình phải kiểm tra, mình theo dõi cái kẽ đấy và luôn luôn trong các lần hẹn là mình kiểm tra cái tiếp xúc bên xem có bị chặt quá hay không. Cho anh hỏi một câu này, tức là bây giờ là cái kinh nghiệm của cô làm sao cắt kẽ cho nó chính xác. Ví dụ như là cắt kẽ đấy là 0,5 mm thì mình làm thế nào để cắt được mỗi bên là 0,25? Cắt một bên rồi bên kia có cắt lại. Should I show the video again? Do you understand that these are measured to 2 decimal places? This is how you do IPR precisely. Is that the question? You know the size of what you're doing the IPR with. But I think You don't have to divide equally. You can do 0.5 all on one tooth, or you can do and none on the other. If I've got a central and a lateral, I'll do it all on the central. It doesn't have to be. Tức là ý của cô ấy là mình không nhất Nobody thiết ever said it has to be half. là mình cứ phải là 0,25 răng này, 0,25 răng kia. That collision is between 2 teeth on the computer. So you can take all from one, or half, or all from the other. And that will get rid of the collision. It doesn't have to be half. You always choose the thicker tooth. Mình sẽ hướng đến mình cắt nhiều hơn về cái răng dày hơn, răng mà men dày hơn. Thì I think you're making this much more complex than it is. It's actually not that difficult if you understand what instruments you're using and record how much enamel you take away. So the next thing we do on the aligner delivery, if the patient has missing teeth, we need to replace those teeth with the pontics. We need to fill the aligner in because the ClinCheck will make a pontic, but it's not going to fill the aligner. So you need to decide what pontic material you're using. I think here in Vietnam you're using composite resin. Is that right? Yep. So you can use composite resin here. You can use composite resin actually falls out because the aligner flexes. You can use tooth-colored wax, which is a little bit more flexible, or there are other products like Reliance. I don't have the product. So Reliance has a paste that you can also paint in there. But make sure whatever you use for your pontic material, it's a dental approved material. Don't use nail polish or anything that shouldn't be used in the mouth. Cái phần tiếp theo chúng ta nói đến là cái răng giả. Khi mà chúng ta có khoảng mất răng ấy, thì chúng ta yêu cầu cái pontic ấy, thì cái ClinCheck sẽ thiết kế cho chúng ta cái răng giả, cái pontic, nhưng mà chúng ta sẽ phải gắn composite hoặc là chúng ta phải sơn làm thế nào lên cái pontic để cho giống răng thật ấy. Thì có một số cách. Thứ nhất là mình có thể gắn composite lên vào cái răng giả đấy. Tuy nhiên là cái composite đặc điểm nó lại dễ bị bong, vì là cái máng chúng ta tháo ra lắp vào thì dễ bong. Cái thứ hai là không biết Việt Nam có không, nhưng cái thứ hai là cái sáp. Ở nước ngoài nó có cái sáp và mình có thể gắn vào cái vùng pontic đấy. Và cái thứ ba là ở nước ngoài nó có cái sơn ấy, là mình có thể sơn lên cái pontic đấy cho nó giống răng thật. Thì các bác sĩ dùng cách nào cũng được, nhưng mà các bác sĩ lưu ý là tất cả các vật liệu mình dùng đều phải là được chấp nhận ở trong miệng, đừng có dùng sơn móng tay sơn này. So they can look very, very good for our patients. That's an implant and a bridge. This is a liner, which I think looks the best. And this is missing tooth. So it actually really helps our patients. But you need to fill it, right? Every aligner you need to fill. The company doesn't do that for you.
Đây là cái hình ảnh mà bệnh nhân dùng cái Pontic của cô đấy ạ, trông khá là đẹp. So how long does a patient wear each aligner? For those of you maybe who know about the history of Invisalign, it used to be 2 weeks. There is no science behind 2 weeks. I was there when we decided 2 weeks was how long the patient should wear an aligner. It was something that the patient should remember easily, and also the movements we had 22 years ago were much bigger than what we have now in our aligners. Cái câu hỏi tiếp theo là chúng ta sẽ cho bệnh nhân thay khay bao nhiêu lâu ấy. Thì trước đây thì hãng khuyến cáo chúng ta cho bệnh nhân thay khay 2 tuần một lần. Thực ra không có cái khoa học nào đằng sau cái con số 2 tuần đấy đâu ạ. Mà đơn giản là cái 2 tuần là cái mốc rất là dễ nhớ. Với cái thứ hai là cái thời gian trước khoảng 20 năm về trước ấy, thì chúng ta không nhiều cái công nghệ lắm, cho nên là cái thời gian thay khay 2 tuần thì nó là an toàn. So when we give a patient a aligner for 7 days each week, or if we give a patient an aligner for 2 weeks, which tooth is moving faster? 7 days or 14 days? We spent way too much time up here. Nếu mà chúng ta cho bệnh nhân thay khay 1 tuần với 2 tuần thì cái phương án nào để các răng dịch chuyển nhanh hơn ạ? 1 tuần hay 2 tuần ạ? What do you think? 7 days moving faster, or velocity, or 14 days moving faster? Cái tốc độ dịch chuyển thì 1 tuần sẽ nhanh hơn hay 2 tuần ạ? Or is it the same? It's the same. It's exactly the same. Teeth do not move faster with 7 days or 14. The velocity in each aligner is only 0.25 ever maximum. Velocity is the same. The time is faster, right? Because you're activating more frequently. So when we look at the lag of plastic, we don't need this end, this lag phase. Even the biology, the tooth movement studies show we don't even need lag phase. We need to compress the periodontal ligament here. The tooth movement is in the first 2 days. Periodontal ligament, 0.25. Invisalign, 0.25. So 1 week is not faster, it's sooner. Makes sense? It's kind of hard to think about. So it's perfectly safe. Thực ra là cái tốc độ dịch chuyển khi mà chúng ta bệnh nhân thay khay 1 tuần với 2 tuần là như nhau. Nó đến cái tốc độ dịch chuyển tối đa kiểu gì vẫn là 0,25 mm. Tức là chúng ta không thay đổi cái tốc độ dịch chuyển mà chúng ta chỉ rút ngắn cái thời gian chúng ta điều trị bằng cách chúng ta hoạt hóa các cái lực nhanh hơn thôi. Và Good. Wow, that's good. Do I ever do 14 days? Yes, I do. When? If a patient has a lot of bone loss and their teeth are, the bone is down here, maybe I want to go a little bit, not activating so frequently, let the bone turn over a little bit more. Or if the patient's traveling, they're going away, and I only have 8 aligners left and they're going away for 3 months, then I'm just going to say wear each aligner 2 weeks. Sometimes even 3 weeks. So it depends on when I can schedule the appointment, what the bone is like. If most patients will be alright with weekly, but if it's really old patient, maybe I'll go 2 weekly. Or the third time I might go 2 weeks is if it's a very short treatment. Remember, one of the products is Invisalign Express, only 7 aligners. I want to see the patient in between. So the first time I start the patient, I'm going to start for 2 weeks and then 2 weeks again. Because otherwise 7 weeks to finish the treatment is very, very quick. So in those 3 examples, I might go 2 weekly. Chỉ có một số cái trường hợp đặc biệt tôi sẽ cho bệnh nhân đeo khay 14 ngày. Thứ nhất là những cái bệnh nhân mà bị tiêu xương tụt lợi nhiều ấy, thì tôi sẽ muốn làm giảm cái tốc độ dịch chuyển, sẽ giảm cái sự hoạt hóa lực để cho xương nó có thể tái tạo được tốt hơn. Cái thứ hai là cái trường hợp bệnh nhân phải đi nước ngoài ấy. Ví dụ như là bệnh nhân chỉ còn 8 khay nữa mà bệnh nhân định đi nước ngoài trong vòng 3 tháng, thì tôi có thể cho bệnh nhân đeo khay lâu hơn, tức là 2 tuần phải thay khay. Và cái trường hợp thứ ba là trong cái điều trị mà rất là ngắn, ví dụ như là Express, gói Express chỉ có khoảng 7 khay thôi ạ. Thì nếu mà chúng ta cho bệnh nhân đeo thay khay 1 tuần thì 7 tuần đã xong thì nó hơi nhanh. Thì tôi có thể cho bệnh nhân đeo khay 2 tuần và tôi sẽ hẹn để có thể hẹn được liên tục trong cái quá trình mà bệnh nhân đeo khay.
So if you feel more comfortable going 2 weekly, go 2 weekly, that's fine. For me, clinically, it makes much more sense to go weekly. I think I get a better result. Because when you look, especially in extraction case or something with 60 or more aligners, if you look at the curve, old aligner, remember yesterday we saw time, what time does to an aligner? Patients don't want to wear an aligner that's been in 7, 8, 9 days. They want to move on to a clean new aligner. So when you look at the compliance of a patient, 7 days with fresh aligners every 7 days, and compliance of a patient over 2 weeks, at the end of the 2 weeks, they don't feel any force. They have an old dirty aligner and their hours drop. So for compliance, much better to go weekly. Also for the elastic wear, if you're wearing elastics full time, the hooks will sometimes, if they're wearing very tight elastics, they will bend a lot over 14 days. But over 7 days, doesn't bend so much. So also clinical result reasons that I actually want to go 7 days, not 14 days. But it's up to you. You can go longer than 7 days, but really not shorter. Thì các bác sĩ có thể tùy mình có thể chọn cho bệnh nhân thay khai 2 tuần hoặc là 1 tuần. Lý do cô thay khai 1 tuần vì cô thấy nó hiệu quả hơn, đặc biệt trong những cái điều trị mà nó rất là dài, có thể lên tới 60-70 khay, thì cái việc mà chúng ta cho bệnh nhân thay khay 1 tuần thì cô thấy là cái sự tuân thủ, cái sự hợp tác của bệnh nhân tốt hơn, và sau 6 đến 7 ngày bệnh nhân được thay một cái khay mới sạch sẽ, bệnh nhân cũng sẽ hứng thú hơn so với việc bệnh nhân để 2 tuần. Lúc đấy bệnh nhân còn không khay thì vừa bẩn và bệnh nhân cũng không còn cảm thấy các cái dịch chuyển răng nữa, thì cái sự tuân thủ nó cũng sẽ giảm dần theo thời gian. Ngoài ra những trường hợp mà chúng ta phải đeo chun hạng 2 hoặc hạng 3 ấy, thì có cái húp ấy, thì khi mà chúng ta cho bệnh nhân thay khay 2 tuần mới bỏ khay ấy, thì cái húp nó có thể bị để lâu, có thể bị biến dạng, bị cong. Còn nếu mà chúng ta chỉ cho bệnh nhân thay khay 1 tuần thì cũng không có cái sự biến dạng nhiều của cái húp. Remember the velocity maximum is 0.25. Is every tooth moving 0.25? Ta biết là cái tốc độ dịch chuyển tối đa là 0,25 mm. Có phải tất cả các cái răng được dịch chuyển với cái tốc độ 0,25 mm một lúc nào không ạ? No, only usually one tooth. The tooth that has to move the furthest. 0.25, 7-day change, 1 millimeter a month. What we learn in orthodontics, it's osteoblastic class, physiology. Everything else is still slower, moving slower than 0.25. And 0.25 is bodily movement, not, sorry, 1 millimeter a month is bodily movement. Not all that movement is bodily. So it's a very safe velocity for tooth activation. Thực ra là hầu như đa số các cái răng nó sẽ dịch chuyển, cái tốc độ dịch chuyển nhỏ hơn là 0,25 mm một khay. Chỉ có một vài cái răng mà dịch chuyển phải dịch chuyển xa nhất thì mới có cái tốc độ đấy thôi. Tức là cái tối đa chúng ta chỉ dịch chuyển là đối với một bước má là 0,25 mm, và nếu chúng ta cho bệnh nhân thay khay 1 tuần một lần thì 1 tháng chúng ta chỉ dịch chuyển 1 mm, và cái mức độ dịch chuyển thì vẫn tương đối là an toàn trong giới hạn của chỉnh nha. So, monitoring visits. Should we leave this to after lunch or shall we leave till